Các bạn thân mến, hôm nay Thao xin chia sẻ với cả nhà một món chay không những nó hấp dẫn, ngon mà còn đẹp nữa đó. Cách làm thì rất đơn giản, từ những cây cải thìa. Bông hồng thì được cắt ra từ phần đọt của rau cải. Chính giữa là gồm có cơm và đậu hũ. Nếu các bạn thích thì mình cùng vào bếp để có những món ăn ngon cho gia đình nha. Xin mời cả nhà hãy ủng hộ Thao bằng cách nhấn nút like, bình luận và đăng ký kênh cho Thao. Xin cảm ơn cả nhà nhiều. Đầu tiên là mình có một miếng đậu hũ cỡ 454g là bằng 1 pound. Mình lựa loại trung bình hoặc là cứng cũng đều được. Sau đó mình bỏ đậu hũ vào một cái tô và đổ nước sôi vào. Cách này sẽ làm cho đậu hũ nó mềm và bớt đi mùi đậu hũ, khi chế biến sẽ ngon hơn. Mình ngâm đậu hũ khoảng 10 phút, sau đó mình lấy ra và mình để ráo. Mình có đây là 8-9 cây cải thìa, thì mình cắt cái phần đuôi của cây cải ra, rồi mình để riêng ra. Thì các bạn thấy không, cái phần đuôi á, khi mà mình cắt ra nhìn đẹp không? Giống như những cái bông hồng vậy đó. Những hoa hồng này lát nữa mình sẽ trang trí trên cái dĩa thức ăn của mình. Sau khi mình cắt bông hồng xong thì mình lấy một thau nước lạnh và mình bỏ vô một muỗng cà phê muối. Sau đó mình rửa sơ sơ những cái bông hồng và mình lật úp lại để cho tất cả những cái dơ bên trong nó ra ngoài. Mình ngâm như vậy cỡ 3 đến 5 phút á, rồi mình rửa lại nước lạnh. Còn lá cải thì mình cũng rửa giống vậy đó. Mình bỏ vô nước, mình rửa sạch, sau đó mình ngâm vào khoảng 1 muỗng muối. Rồi mình làm cho nó tan muối ra, rồi mình ngâm cỡ 3 đến 5 phút. Sau đó mình rửa lại nước lạnh và để cho ráo. Mình có đây là 3 tép hành lá. Sau đó mình cắt tách riêng ra đầu hành trắng và lá xanh. Mình để riêng ra để lát nữa mình sử dụng. Phần lá xanh thì mình cũng cắt mỏng ra luôn. Và mình để riêng ra một bên để lát nữa sử dụng sau. Ở đây là mình có một củ gừng cỡ 20g. Nói chung là một miếng gừng. Và mình gọt vỏ, sau đó mình cũng cắt nhỏ ra luôn. Mình bỏ gừng chung với lại đầu hành trắng luôn. Rồi mình có đây là 5 tép tỏi, 4-5 tép á. Mình đập dập, sau đó lột vỏ và cũng băm nhỏ ra luôn. Mình bỏ tỏi vô chung với lại gừng và đầu hành trắng luôn. Thao có đây là 2 trái ớt cay, thì nếu các bạn ăn ít cay thì mình lấy 1 trái thôi. Và mình cũng cắt nhỏ và để qua một bên. Đậu hũ đây cũng đã vớt ra từ nước sôi và mình để ráo. Sau đó mình lấy đồ chày hay là cái gì cũng được, mình băm nó, mình dầm cho nó nát ra. Cái chiếc chày này là giống như đồ cổ vậy đó, chắc là dùng mấy chục năm rồi đó cả nhà. Đủ biết là người phụ nữ là rất là tề gia nội trợ. Mình bắt một nồi nước sôi, sau đó mình bỏ một thìa cà phê muối, rồi một muỗng súp dầu ăn và mình bỏ cải vô. Cách luộc rau này làm cho rau của mình nó giữ được cái màu xanh, giữ được chất bổ dưỡng của rau, nó không có làm cho rau bị đen. Mình để trên bếp đến khi nào mà nước nó sôi lại một chút là mình bắt đầu mình chuẩn bị một cái thau nước lạnh
Và mình bắt đầu mình vớt cái rau ra vào trong một cái thau nước lạnh để cho rau nó đừng có bị nóng thì nó sẽ không bị đen. Sau đó mình để rau cho thật ráo để lát mình sử dụng. Mình vẫn dùng cái nước sôi hồi nãy á, mình luộc những cái bông hồng xanh luôn. Mình luộc bông hồng cỡ khoảng 2 phút trên nước đang sôi, rồi mình vớt ra một cái thau nước lạnh và mình để cho cái bông nó nguội, rồi mình vớt ra ngoài mình để ráo. Bây giờ làm phần nước sốt thì mình bỏ vô 2 muỗng súp rượu nấu ăn, hoặc là các bạn kiêng thì 2 muỗng nước lạnh, 2 muỗng súp xì dầu hoặc là 2 tablespoon xì dầu, 1 muỗng dầu hào, bạn có thể thay thế bằng dầu hào chay, 1 muỗng sốt đậu nành, bạn có thể coi cái nhãn hiệu ở bên cạnh đó. Và cuối cùng là nửa muỗng súp đường. Sau đó mình quậy đều lên. Bỏ dầu vào chảo cho nóng, sau đó mình bỏ gừng, tỏi và đầu hành lá trắng vào. Mình xào cho đều và đến cho khi tất cả nó hơi vàng và thơm lên thì mình bắt đầu bỏ ớt vào, xào đều lên. Rồi mình bắt đầu cho đậu hũ vào. Rồi mình cũng trộn đều lên. Trộn đều lên xong sau đó mình cho nước sốt vào và mình cũng trộn lên cho tất cả nước sốt và đậu hũ nó quyện vào nhau cho nó đều và nó có một màu nâu. Bây giờ thì hương vị nó rất là thơm. Sau đó mình xào trên bếp khoảng 5 phút để cho đậu hũ nó thật sự chín. Sau 5 phút xào thì đậu hũ cũng đã chín và mình tắt bếp. Sau đó mình rắc hành lá sắc nhỏ bỏ lên và mình trộn đều. Lúc này thì các bạn có thể nêm nếm lại cho vừa mình ăn nha. Về phần trang trí thì mình lấy những lá cải thìa, mình bỏ lên vòng tròn trên cái dĩa lớn. Mình bỏ thật là đầy lên, thì càng nhiều càng tốt thôi, cho đến khi nào mà mình hết cái lá xanh cũng được. Sau đó mình lấy một chén cơm và mình bỏ vào chính giữa và mình xắp những cái bông hồng xanh xung quanh cơm. Và cuối cùng là mình bỏ đậu hũ xào lên trên. Mình bỏ càng nhiều càng tốt để mà mình ăn chung với cơm á. Và mình tô điểm thêm vài cái ớt sắc lát lên trên để cho nó có màu đỏ đẹp. Sau cùng thì mình cũng hoàn tất với dĩa cơm đậu hũ và những rau cải xanh. Thật là đẹp phải không các bạn? Và cách làm cũng rất là đơn giản. Còn bây giờ mời cả nhà ăn cơm chung với Thao nha. Mình ngồi nói chuyện chút xíu. Rất ngon luôn. Trời ơi, hấp dẫn quá các bạn ơi.
Món này ăn với cơm ngon quá. Đậu hũ thì rất là mềm, rất là thấm gia vị. Và mình lâu lâu mình cắn một miếng ớt nè, miếng gừng nè, rồi một miếng nó rất là ngon các bạn. Các bạn nhớ ăn nha. Nếu mà các bạn ăn mặn hơn á, thì các bạn có thể bỏ vô bỏ kế bên là một chén xì dầu và ớt. Cái cải này rất là ngọt, cho nên khi mình ăn chung với đậu hũ nè, nó có một cái vị mà mặn và ngọt, nó hài hòa với nhau, nó làm cho món ăn của mình rất là hấp dẫn các bạn. Quá ngon luôn các bạn ơi. Thao mới làm một chén xì dầu ớt để bên cạnh đây để thêm phần hấp dẫn cho món ăn của mình. Nhưng mà mặc dù ăn đã là vừa vặn rồi, nhưng mà để cái một bên vậy á, cho nó nhìn thấy nó hấp dẫn. Khi mà mình ăn cái cải bẹ xanh á, nó hăng hăng á, và mình ăn với cơm á, với ớt á, trời ơi nó ngon dễ sợ luôn á các bạn. Còn hơn cả ăn mặn nữa. Thao cảm thấy món này là đối với Thao là tuyệt vời luôn á các bạn. Mai mốt có dịp á, Thao sẽ chia sẻ mà ví dụ như mình, tại vì Thao bận quá đó, Thao đang dọn nhà đó, thành ra Thao chưa có chia sẻ cho các bạn cách làm đậu hũ nè, rồi cách làm sốt tương hột á, cũng ngon lắm nha. Tại mình hay ăn chay thì mình nên làm á. Mình làm rau kiểu này ăn ngon các bạn ha. Nhiều khi mà mình ngồi mình ăn vậy nè, mình thấy ngon quá đó, cái mình nghĩ trong đầu là nhiều khi sơn hào hải vị á, ăn cũng không ngon bằng luôn á. Các bạn biết không, Thao rất là khâm phục những người mà ăn chay trường á các bạn. Tại vì á, những người ăn chay trường là có một cái ý chí, một cái nghị lực rất là mạnh á, mà Thao phải cần học hỏi á. Thao thấy rất là hay á. Thao muốn được như vậy nhưng mà Thao chưa được như vậy. Thao muốn được ăn chay trường lắm, mà nhiều khi á, trong nhà mình á, có con nít á, mình phải nấu những cái đồ ăn mà thịt đồ cho nó ăn á, thành ra cũng khó mà ăn chay trường. Thao nghĩ là khi nào mà con cái Thao lớn rồi á, thì có thể là Thao chuyển qua ăn chay trường á các bạn. Thao nói vậy nhưng mà Thao không biết Thao làm được không. Tại vì nhiều khi mình cũng bạn bè nhiều nè đó, rồi bạn bè mời đi ăn uống cũng nhiều á. Nhưng mà Thao cố gắng, khi nào mình không có đi ăn tiệc thì mình ăn chay thôi. Ngon quá các bạn ơi. Thao hy vọng là cô chú, anh chị và các bạn nhớ ủng hộ Thao nha. Thôi video đã dài rồi, Thao xin tạm dừng ở đây. Thao xin cảm ơn cả nhà đã theo dõi video của Thao. Chúc cả nhà làm món ăn chay này thành công nha. Xin chào và hẹn gặp lại. Xin cảm ơn cả nhà rất nhiều.